Xin chào tất cả các bạn, rất vui được gặp lại mọi người trong video ngày hôm nay. Kênh của Lala Plus đã nhận được hơn 1000 lượt sub. Đây là niềm vui và cũng là một động lực rất lớn để mình tiếp tục ra các video hàng tuần. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Vui ghê, không khổ công bao nhiêu đêm làm kịch bản cho chương trình. Chúc mừng nha. Cảm ơn Lulu, cũng nhờ ông mà mọi người có cái hứng khởi học thêm về ISO 901 này. Vâng, trở lại với video ngày hôm nay, Lala sẽ tiếp tục nói về các điều khoản trong tiêu chuẩn ISO 901 nhá. Thế hôm nay làm về điều khoản gì thế? Điều khoản 5 nhá. Điều khoản 5 là sự lãnh đạo phải không? Đúng thế. Trong video này, Lala sẽ nói về 4 từ vựng rất là quan trọng trong điều khoản 5 này. Nếu hiểu đúng được 4 cái từ này thì chắc chắn bạn sẽ hiểu đúng cả cái điều khoản 5 này. Và nó sẽ giúp bạn triển khai hoặc là audit điều khoản 5 này tại nhà máy một cách rất là đầy đủ và chính xác. Thế còn hiểu nhầm thì toi à? Hiểu nhầm thì có thể là làm sai và bị dính file đình trong lúc audit đấy. Ôi, thế thì bắt đầu luôn đi không? Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. 4 từ vựng ngày hôm nay mình muốn giới thiệu cho mọi người đó là chứng tỏ này. Và từ thứ hai đó là sự lãnh đạo. Từ thứ ba đó là lãnh đạo cao nhất. Và từ cuối cùng đó là cam kết. Bây giờ chúng ta cùng xem và tìm hiểu cụ thể các từ này nhé. Đầu tiên đó là từ chứng tỏ. Tiếng Anh của nó là demonstrate. Nó xuất hiện ngay đầu tiên ở đầu điều khoản 5. Với cái yêu cầu cụ thể là lãnh đạo cao nhất phải chứng tỏ vai trò lãnh đạo và cam kết đối với hệ thống quản lý chất lượng qua gì đấy. Vậy từ chứng tỏ ở đây nghĩa là gì? Chứng tỏ ở đây có nhiều nghĩa tương tự và mình sẽ liệt kê các từ vựng tương ứng ở đây. Đó là thể hiện này, chứng minh này, hoặc làm rõ, hiển thị hoặc giải thích, trưng bày ra một điều gì đấy. Sao nhiều từ tương tự thế không nhỉ? Các từ này có nghĩa tương tự, tương đương. Tôi liệt kê ở đây với mục đích là giúp ông và mọi người hiểu hơn về từ chứng tỏ này. Nhưng tại sao ISO lại chọn từ chứng tỏ nhỉ? ISO chọn từ này là có ý nghĩa của nó. Với từ demonstrate, chứng tỏ, ở đây nhấn mạnh vào việc lãnh đạo phải thể hiện ra được là đã làm theo đúng yêu cầu của tiêu chuẩn ISO 901 này. Và khi auditor hỏi hoặc yêu cầu cung cấp bằng chứng ấy, thì lãnh đạo có thể giải thích được này, có thể chứng minh được rằng mình đã tuân thủ đúng các yêu cầu của ISO 901. Ông ơi, thế lãnh đạo phải giải thích này, chứng minh điều gì, những yêu cầu gì ở đây? Thì ở đây lãnh đạo phải chứng minh hay là cụ thể là chứng tỏ được các yêu cầu phía dưới đoạn này. Đây, tôi có hình cho mọi người xem đây. Đây là 10 yêu cầu mà lãnh đạo phải chứng tỏ được. Như là chịu trách nhiệm về hiệu lực này, đảm bảo chính sách chất lượng này, các mục tiêu này, thúc đẩy việc tiếp cận theo quá trình này, và suy nghĩ dựa trên rủi ro này. Nội dung cụ thể 10 điều này thì các bạn tham khảo chính xác trong yêu cầu của tiêu chuẩn nhé. Nếu như lãnh đạo cao nhất giải thích và chứng minh được thì ok, chứ không nhất thiết phải có quy trình hay là hồ sơ như nhiều người hay lầm tưởng ở cái điều khoản này. Hóa ra ý nghĩa của từ chứng tỏ là vậy à? Ok, tôi hiểu rồi. Vậy chuyển sang từ tiếp theo đi ông ơi. Từ quan trọng tiếp theo mà mình muốn giải thích ở đây đó là từ sự lãnh đạo, leadership. Những năm gần đây tôi nghe thấy nhiều người nói về leadership lắm không ạ? Phải rồi. Leadership hiện nay được rất nhiều người, rất nhiều nơi ưa chuộng sử dụng. Những ai mới lên chức hay là bổ nhiệm làm quản lý thì thường các công ty hay là các tổ chức cho đi học các khóa kiểu như là khóa leadership. Ngoài ra từ leadership này cũng được sử dụng rất là phổ biến ở nhiều tổ chức khác nhau. Và điều khoản 5 của ISO 901 tập trung sử dụng và nhấn mạnh vào cái từ này rất nhiều. Đây này, mọi người có thể thấy cái từ tiếng Việt là vai trò lãnh đạo ấy, ở đây cùng nghĩa với sự lãnh đạo nhé. Đây là bản dịch tiếng Việt và đều là bản dịch từ cái từ tiếng Anh đó là leadership.
Thế cụ thể sự lãnh đạo leadership ở đây là gì? Tại sao ISO lại dùng đến nó? Leadership ở đây là một kỹ năng để trở thành một người lãnh đạo tốt. Và nó được định nghĩa là kỹ năng nghệ thuật truyền cảm hứng tới tất cả mọi người để mọi người cùng hướng tới và đạt được các mục tiêu của tổ chức. Leadership chính là việc bạn có thể tạo ra được một môi trường làm việc mà ở nơi đó thúc đẩy tất cả các nhân viên của mình nỗ lực hết mình trong công việc và làm cho họ cảm thấy luôn muốn cống hiến, luôn đặt công việc của mình là ưu tiên hàng đầu. Một cách tự nhiên và tự bản thân họ cảm thấy muốn làm thế. Ồ, bình thường các sếp tôi ấy toàn phải chỉ đạo này, bắt nhân viên làm cái này làm cái kia thì họ mới làm. Chứ để cho nhân viên chủ động thì hơi khó không ạ? Thế thì đấy không phải là leadership nha. Việc chỉ đạo này hoặc là luôn phải canh chừng, bắt ép, giám sát để xem nhân viên mình có làm hay không ấy thì đấy chỉ là quản lý thôi, không phải là leadership. Và ISO 9001 ấy, muốn những người lãnh đạo của tổ chức phải thực sự là leadership để nhân viên của họ tự nỗ lực mà không cần phải lúc nào cũng phải giám sát. ISO 9001 ấy, yêu cầu người lãnh đạo thực hiện leadership bằng cách dẫn dắt, truyền cảm hứng thông qua nhiều phương pháp thích hợp, giúp nhân viên mình tập trung nỗ lực cùng tập thể để đạt được các sứ mệnh, mục tiêu của tổ chức. Như thế thì yêu cầu leadership của ISO 9001 mới được thỏa mãn. Ồ, Và leadership, sự lãnh đạo ở đây phải xuất phát từ lãnh đạo cao nhất nhé. Phải từ lãnh đạo cao nhất thì mới lan tỏa dần xuống các lãnh đạo cấp trung, cấp dưới, rồi sau đó lan tỏa ra toàn tổ chức. ê, La, thế từ lãnh đạo cao nhất ở đây có nghĩa là gì? Đây, đó là từ tiếp theo mà tôi muốn giải thích. Lãnh đạo cao nhất hay tiếng Anh đó chính là top management. Được ISO định nghĩa là một người hay một nhóm người chỉ đạo và kiểm soát tổ chức ở cấp độ cao nhất. Có công ty đó là tổng giám đốc này hay là chủ tịch này. Có công ty khác không có tổng giám đốc thì đó là các giám đốc. Tùy thuộc vào từng công ty, tổ chức thì sẽ xác định được lãnh đạo cao nhất là ai. À, thế thì cứ nhìn vào sơ đồ tổ chức ấy, thấy ông nào ngồi trên cùng ấy, trên cao nhất ấy, đó chính là lãnh đạo cao nhất còn gì nữa. Chuẩn đấy, đấy cũng là một cách. Lulu thông minh phết đấy. Việc hiểu được lãnh đạo cao nhất, top management là gì và xác định được lãnh đạo cao nhất là ai trong công ty ấy, đó là việc rất quan trọng. Vì khi đánh giá audit với điều khoản 5 này, auditor sẽ hỏi và đánh giá trực tiếp với top management này chứ không phải là ai khác. Ô, thế điều khoản này auditor không đánh giá với đại diện lãnh đạo này hay là ban ISO được à? Với điều khoản khác thì có thể, chứ điều khoản 5 này, nhất là đối với 5.1.1 là phải đánh giá trực tiếp từ lãnh đạo cao nhất. Ồ, Và từ cuối cùng trong video ngày hôm nay đó là từ cam kết, commitment. Từ cam kết có nghĩa là một lời hứa này hoặc một quyết định chắc chắn, kiên quyết để làm một việc gì đó. Và ở đây ISO 9001 yêu cầu nhận được sự cam kết từ lãnh đạo cao nhất. thế ISO 901 cần lãnh đạo cao nhất cam kết điều gì ở đây? Lãnh đạo cao nhất phải cung cấp nguồn lực này, sự lãnh đạo này và sự hỗ trợ. Và lãnh đạo cao nhất nắm quyền chủ động, tạo điều kiện thuận lợi để duy trì một hệ thống quản lý chất lượng có hiệu lực và hiệu quả. Và top management ấy cũng phải giúp đỡ, động viên, khuyến khích nhân viên tham gia và sử dụng hệ thống quản lý chất lượng một cách hiệu quả. Đồng thời, lãnh đạo cũng phải chứng minh rằng lãnh đạo luôn ở bên cạnh nhân viên vì họ đã có những lời hứa, những hành động và cụ thể những cam kết của mình. Và đó cũng chính là nội dung của video ngày hôm nay. Vậy là tôi đã giải thích cho ông và mọi người biết về 4 từ quan trọng nhất trong ngày hôm nay và quan trọng nhất trong điều khoản 5. Đó là từ chứng tỏ này, sự lãnh đạo này, lãnh đạo cao nhất và cam kết. Nghe ông giải thích xong 4 từ này mà thành ra tôi hiểu luôn tất cả các yêu cầu điều khoản 5 này rồi ông ơi. 4 từ này quan trọng nhất mà. Video sau thì tôi sẽ làm chi tiết cụ thể các yêu cầu của phần 5 này cho ông và mọi người nhé. Nếu như ai có nhu cầu tìm hiểu sâu hơn, muốn hiểu rõ hơn về tiêu chuẩn ISO 9001 thì có thể tham dự khóa học ISO 9001 dành cho người mới bắt đầu của mình.
Trong khóa học này mình sẽ cung cấp một số kiến thức cơ bản, tóm tắt các ý chính, giải thích yêu cầu cụ thể của tiêu chuẩn. Đồng thời mình sẽ giải đáp thêm cho các bạn về các vấn đề mà các bạn gặp phải khi áp dụng ISO 901 tại công ty và tổ chức mình. Các bạn có thể bấm vào link đăng ký ở phần mô tả để nhận các video miễn phí của mình nhé. Ai có câu hỏi gì thì cứ comment bình luận nhé. Cảm ơn mọi người đã đăng ký kênh và nhận thông báo hàng tuần của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye. Savannah.